pin qua con rồi thế thế được một cái làm cho mẹ nó pin qua con rồi thế con quá đợi con trai đó, đợi con trai đó, chứ đừng có đấy. Đi. Xe, đi ra kia, bưng ghế ra kia ngồi. Mày xuống đấy ngồi. nha.
được kia thì lỗ bao nhiêu suất? 50 suất chứ, 50 suất chứ. Còn đã được mời chúng ta vào bên trong những bệnh cơm và hôm nay nhanh lắm à. Chúng ta đã bước chị thì thấy rồi đấy, xong thì đầu mà ta hỏi tôi mở hết. Còn hiện nay để chúng ta gì vào tất cả quý vị một lời thăm hỏi ân cần và một lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, kính thưa sư thầy thượng tọa Thích Chân Chánh
chủ trì chùa Tăng Sơn, Minh Thuận, cùng quý thầy, quý sư cô, các Phật tử miền Nam, Bắc và kiều bào ta ở nước ngoài. Kính thưa các đồng chí các vị tri bộ, ban quản lý giao thông Phú Xuân, cùng toàn thể bà con. Năm Ất Tỵ 2025, trên một miền đất nước đã xảy ra những cơn hồng thủy, lũ lụt gây thiệt hại nặng nề đến con người. Gây nên những mảnh đời khó khăn của bà con của gia đình. Kính thưa quý vị, vào năm 2009 có sự duyên nhiên thời kỳ câu chuyện minh trí vào cái tìm mùa hoa tại Việt Nam. Từ đó đến nay, riêng đối với lại xã Đại Thắng và những người của thôn Phú Xuân được biết và nhân trong dịp về tặng quà hôm nay có được sự đồng hành của sư thầy thượng tọa Thích Chân Tăng và các quý thầy cô tăng thân Phật tử đã dành một chút lòng thành và vận động kiều bào ở nước ngoài về cùng với những bà con hiện nay của thôn Phú Xuân là đang thiệt hại trong cái trận lũ vừa qua. Kính thưa quý vị, từ những lý do này trên cả nước đã đồng tâm về với quê hương làng Phú Xuân, nơi có người thân của Phật tử Ni Cô Tô Như Thí, và sự duyên nhiên lần này cũng là một tấm lòng nhân hậu để lại cho người dân thôn Phú Xuân những tình cảm ấm áp, chia sẻ những nỗi niềm, chia sẻ những tình cảm mà bà con chúng ta mất mát và thiệt hại trong những trận lũ vừa qua. Để tiếp theo chương trình, xin trân trọng kính mời đồng chí Lê Công Chí, bí thư chi bộ lên phát biểu. Xin trân trọng kính mời đồng chí. Kính thưa đoàn thiện nguyện chùa Tăng Sơn, tỉnh Ninh Thuận, kính thưa trong đoàn thượng tọa Thích Sơn Khánh cùng toàn thể tăng ni Phật tử chùa Tăng Sơn, kính thưa câu lạc bộ sống để yêu thương của Hà Nội, kính thưa câu lạc bộ Tăng Sen, Vị Xuyên, Hà Giang, và kính thưa các và nếu thì là thực hiện rất là nhiều, nhưng hôm nay chúng tôi chỉ chọn được 51 bà con để cho quý vị trao quà. 51 bà con đó là thiệt hại nặng nề hơn và cũng là đại diện trong cái số thiệt hại đó, chứ còn rất là nhiều. Vì vậy thì trước hết là thay mặt trên lãnh đạo địa phương, chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm giúp đỡ, cái tình cảm sâu quý của quý vị đã dành cho địa phương chúng tôi. Cảm ơn quý thế đã đồng hành và đưa đoàn về với địa phương. Xin chân thành cảm ơn quý vị và cũng mong rằng sau này quý vị sẽ có nhiều sự quan tâm giúp đỡ địa phương chúng tôi nhiều hơn trong vấn đề xây dựng. Chứ còn là giúp đỡ trước mắt này chỉ là những cái thôi, chứ còn nhiều cái sau này con ăn nữa. Cái nào con ăn có quý vị. Cảm ơn đoàn, cảm ơn quý bà con và chúc tất cả chúng ta đoàn kết, mạnh khỏe và vượt qua tất cả những gian nan.
để được giây phút này thầy trò chúng con có mặt tại địa phương chúng ta ở đây, đó là cả một tấm lòng của thầy trò trong suốt một quá trình tháng trời chúng con kêu gọi đi vận động tất cả những doanh nghiệp, những mạnh thường quân, những cá nhân của đồng bào thập phương từ Ninh Thuận, Đà Lạt, rồi các công ty xí nghiệp và đồng bào Hà Giang và bà con Hà Nội, và đặc biệt là các kiều bào ở nước ngoài cũng đã chung tay cùng với thầy của chúng con để chúng con có được là để gửi trao những cái phần quà để nhằm chia sẻ với bà con những khó khăn mất mát qua cái đợt lũ vừa qua. Phần quà tuy không được nhiều, thế và theo như địa phương thì địa phương xin chúng con là 50 suất, đã gửi cái danh sách cho con và con cũng đã gửi đến quý thầy từ đầu chương trình. Và đến trưa ngày hôm nay, cách đây chỉ 1-2 tiếng thôi, thì anh Trường Thôn có báo với con là có một bác đột xuất và địa phương cũng bỏ sót bác, và bác đã đến đây rồi nhưng mà địa phương lại bảo bác đi về. Thì con thì nghĩ là thôi anh ơi, có một suất quà, nếu như bác đã đến rồi mà anh đừng để bác về nữa thì chúng ta thấy là cũng tội. Thì thôi đủ duyên hay không đủ duyên nhiều ít thì thôi bác cứ bảo anh anh cứ bảo bác ở lại, vị trí là phát sinh bổ sung đó. Thì con mới thấy với thầy là vì các cô bác là liên tục chúng con có những cái phát sinh như vậy, nhưng với tấm lòng tình yêu của thầy có tất cả các màn chúng con cũng sẽ sẵn sàng để đáp ứng lại, để làm sao cho người nhà khi nhận phần quà của chúng con với cái tâm hoan hỉ, để thầy trò chúng con là người đại diện cho các quý vị vắng mặt trao cho các cô bác cũng được hoan hỉ, người trao người nhận đều hoan hỉ. Đó là điều chúng con mong muốn. Và chúng con rất cảm ơn các quý vị cô bác cũng đã nhận cái tấm lòng này của từ thầy trò chúng con đại diện cho tất cả các cô bác. Xa dần quá trình tìm mộ cha ở đây giữa cái nắng trang trao của đất Quảng mà cha của con không có xác đâu, chỉ có được ghi danh ở tấm bia địa phương đây. Từ đấy trở đi đối với con, quê hương này cũng như là quê hương thứ hai con. Cho bất cứ khi bão về con nghe tin quê hương ở đây bị lũ lụt, con thương cô bác lắm. Chính vì vậy con đề xuất với thầy ơi, chương trình này thầy cho con xin 50 suất để về trao cho bà con ở đây. Ít nhiều cha của con là liệt sĩ Cao Thanh Bình cũng đã gửi cái phần hồn phần sắc ở đây. Chính vì vậy lần này con về quê hương mình được sự trợ duyên nhờ công đức của quý thầy mà có được chút quà này tặng bà con cũng là lần thứ hai. Cách đây cũng con không nhớ bao nhiêu thì toàn câu lạc bộ sự thầy yêu thương cũng đã về tổ chức tại ủy ban nhân dân xã có trao phần quà nhiệt tình cho bà con rồi. Thôi với con ngày hôm nay thầy cho chúng con cũng là cho phần hồn của gia con. Hàng tháng nào thời gian được cô bác cho các liệt sĩ chụp đánh nhân của thầy chúng con chia ơn các anh đã hy sinh sự máu của mình để cho chúng ta được hưởng ngày mòn được phúc tộc ngày hôm nay. Chúng con biết ơn lãnh đạo xã thôn, biết ơn tất cả bà con cô bác. Và sau chương trình này thì thầy cho các sư cô cùng với chúng con muốn lên nghĩa trang để làm một khóa lễ cầu siêu cho các anh, mục đích là để chia ân, cảm ơn các anh. Và với cá nhân con thì cũng như là được một lần về thăm cha, thăm đồng đội của cha. Vậy con cũng sơ qua một chương trình như vậy để các quý thầy, quý sư cô cùng quý cô bác hiểu được là như vậy. Và con xin biết ơn thầy, biết ơn quý sư cô và tất cả kiều bào nước ngoài và cả các cô bác gần xa đã chung tay ủng hộ chương trình của thầy trò chúng con. Và hôm nay chúng con đã thể hiện được trao quyền
đây là nơi mà ban của Phật tử đã hy sinh ở đây và cũng được tôn chức ở đây, cho nên Thiên coi anh như là quê hương thứ hai, một người con rất là có hiếu. Thì hôm nay được nhiều sức khỏe, an lành, hạnh phúc, cuộc sống tương lai mai sau càng ngày càng tốt đẹp. Nam mô A Di Đà Phật. Dạ vâng, xin cảm ơn ngài thượng tọa Thích Minh Cấn và cảm ơn chị Thí, cảm ơn tất cả các sư cô cùng các anh chị em đi trong đoàn. Và như lời phát biểu của chị Thí thì đây là quê hương thứ hai. Thì tại ra nói như thế thì ba của chị Thí hy sinh trong chiến trường miền Nam, ở đó là ở đây là miền Trung, hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ. Thì đây là quê hương thứ hai của chị Thí. Thì cũng có nhiều lần chị Thí về quê hương rồi, nhưng hôm nay cũng là một lần đầu tiên về thăm quê và biết ơn nghĩa ơn qua bạn Thí đang nằm ở đó, qua chị Thí đang nằm ở đó. Và hôm nay là cho những phần quà ý nghĩa của các thầy cũng như các anh chị em trong đoàn. Thì lần đây là lời nhắn nhủ của các thầy và các anh chị em trong đoàn. Thì bà con chúng ta thì mặc dầu món quà hết sức là món quà nhỏ nhưng mà hết sức là ý nghĩa của các thầy từ nơi của chị Thí, từ nơi phương xa đến với bà con, vui như đây là cái việc làm hết sức là ý nghĩa của trong mùa bão của năm nay. Mà thay mặt của lãnh đạo địa phương xin chân thành gửi đến thầy Thích Trừng Thọ Trân Khánh và Hết rồi, làm đi xuống rồi. Cái Xin mời anh đọc danh sách. anh kia tôi danh sách này. Lần được bà con nghe tôi gọi tay, bà con lay nhẹ, bà con lay thẳng luôn đây đây này. Một là con Tấn Dũng, Trần Thị Mai, Trần Văn Bi. nhanh đây. con nói dùng Trần Thị Mai, Trần Thị Mai, Trần Văn Bi, Nguyễn Thị Bảo, Nguyễn Văn Minh, Nguyễn Văn Bá. Có căn này là nếu như ai đó còn chưa nhận thì sẽ nhận lại. Có người đi đại diện, bởi vì hiện nay có một số người đang nằm tại chỗ không đi được. Nguyễn Trần nhận luôn đi. Nguyễn Văn Bé Nguyễn Trần nhận luôn đi. Chịu nhanh mời bà con nhanh nghe vì thời gian không còn. Hứa Chịu lên 10 nhận luôn. Hứa Chịu lên 10 nhận luôn. Trần Thị Mai, Nguyễn Thị Xuân đâu? Bùi Thiện Tân. Bùi Thiện Tân đâu? Ê, nhận nhấp cho bà Bùi Thiện Tân đó. Chị nhận nhấp trong đi. Nhận nhấp đi. Bỏ đi, rồi bỏ đi ra, làm việc này rồi. Hứa Tiến. Hứa Tiến. Hứa Mà. Hứa Tiến, Hứa Mà. Cô Thị Thoa. Trần Bãi. Anh Trần Bãi. Nguyễn Thị Hiếu.
Nguyễn Nhỏ, Trần Chí Thành, Lê Thị Loan. Lê Thị Ti, Vậy ông dần cái anh dần bên kia gì ông cho ông mà cho ông trả thành vui gì không? Phạm Thị Nam, Phạm Thị Nam đâu? Đây nè, Phạm Thị Nam có rồi đó. Hoàng Thanh Lâm. Như vậy là ông đã có chỗ đây là Trương Nguyễn Thị Úc nè, còn Việt Công. Nguyễn Văn Minh chưa nhận à? Rồi đó hồi nãy là anh nhận cho Nguyễn Bé và cái quà số cái 51 là bà Lê Thị Sa. Nó đi tìm bê Bầu nữa không? Rút ít thôi. Rút ít thôi. anh chỉ đánh nha. Ngồi đây đấy. Ngồi đây. Ai cầm qua vậy? Cho tớ này đó, tớ vừa mới mua. Mà bây giờ nói bây giờ đi. Tôi bảo nó mua ông treo mấy ai nước suối lên rồi. Cắm nước điện cái là con. Nhưng mà tớ này có bắt chậm cơ. Quá tớ nữa nè. Tớ vừa mới mua con. Kinh như biết. Bắt đầu bơm nước mới vào thì cũng được. Nhưng mà nước đấy chính nước suối là sạch rồi. Cái nước này nước thối rồi. Cái này rất lá lẻo nó rơi vào. Tao cân này ra đi. Trên cái chỗ ăn vừa cân bãi đá thì làm đẹp tôi. Uống nước không bò? Ôi không uống nữa. Chót ôi nhấu đủ lắm. Nói giờ cái đưa giờ ăn tối. Thế uống nước, ông này uống nước nhiều. Bác là cái ở trên này khí hậu nó trong lạnh, bò anh về đấy đỡ đi. Kia nó nóng nực rồi nó điên hay đi hay nói nhiều hay nói nhiều hay đi đặt cái gì đấy. Ở đây khí hậu trong đây này thích rồi, bây giờ thả cửa luôn đi. Con nói đi. Thế là khí hậu trong này như này cháu yên tâm. Mát lắm. bác nằm một nghe thì chúng mày quá ảo rồi. Anh ngủ được thì lý do làm sao? Nói cho nó làm sao? Nhớ đi tìm ông nội không thấy rồi, bực bội. Hát lên đi. Bình tĩnh đừng đi tìm bây giờ làm sao? Đặt mà qua sướng vào bố ra đi. Thôi ở nhà đừng nhiều nữa. Mai là nó tạnh nắng lên rồi là đi tìm ông nội với Tết. Đi tìm ông nội làm gì? Khó vậy. Đỏ thuốc.
đêm hôm phải nghỉ ngơi tí cho nó yên tĩnh để mà có sức khỏe rồi đi tìm ông chứ. Bộ gỗ mẹ mày. Cứ thức thế vậy là ao sức khỏe rồi làm sao mà đi tìm. Không cho con kẹo thì thôi. Quần này. Mai là lên cái chợ thị trấn trên kia đi tìm hỏi thăm người ta xem có khi ông còn vào chợ chợ đông người vậy là quên rồi là cứ ở đấy thôi. Cháu cũng trằn trọc suy nghĩ cả đêm. Không cho kẹo thì thôi này. Bây giờ có khi là ở trong này mãi nổi cả trong của ông chết dép. thì cháu với bác với anh Bo thì ra Bắc sinh sống cải tạo lại trang trại của cháu, giúp cháu thu hoạch rồi là làm việc thì cháu tập trung cho cháu đi xin việc, cháu làm lại việc công ty. Thôi xem bây giờ họ có nhận lại nữa không? Lại gì nhảy vào. Thì bác xem thu xếp với anh Bo để ra Bắc cùng cháu được không? Không được, ông chưa tìm thế là chưa đi được. Bây giờ phải có cả ông nữa. Cháu bảo là thu xếp ra ngoài làm cho cháu, nhưng bác thấy anh Bo này không được. Như là ta mà cãi nhau với con nhà ta, mình mất lòng mất bè, người lớn mất lòng trẻ con rồi là đâm là không ở được. Phiền cho cháu, gia đình bố mẹ cháu, rồi bác cứ ở lại, con ở lại thời gian nữa đi. Tìm ai để Bác ạ, chưa giờ cháu thấy bác ở đây với anh Bo cũng vất vả lắm, nên là tốt nhất là bác với lại anh Bo cứ theo cháu ra ngoài Bắc, có gì thì bác cháu đùm bọc nhau mà sống. Chứ giờ bác ở trong miền Nam này ăn uống không đảm bảo sức khỏe, rồi là bây giờ nhiều tuổi rồi là có tuổi rồi thì bác tìm cháu nhá. còn đây để bác của này mai phải lên thị trấn kia tìm ông nội Sơn Đá lần cuối cùng cho thế nào rồi nó Cảm ơn những tấm lòng của gia đình bác cháu đấy. Tôi là như thế này thì bác ở lại người mua ở lại để nghe ngóng tin tức của ông nội nó như thế nào đó. Sau này thì nếu mà có cái điều kiện nó ra sau, bây giờ ra ngay được không ra ở lại. Cũng rất buồn, tin tức thì cũng nghe ngóng nhưng mà không có kết quả gì. Thì bây giờ có phải ra Bắc để mà lo cho mẹ con của Thúy nữa, thì con hứa là lo cho mẹ con của Thúy mà. Con tin bò này rồi bình quân thì con cứ đi cũng được. Bác ở lại con thăm dò tin tức của ông có thì con báo con bảo mắc ra đi, ngồi đây đã, ngồi đây đã, mắc ra ngồi đây cái mặt của nó đã. Đấy, gió thổi mạnh lắm bác ạ. Mặt ông chết thì còn mặt của nó nào gặp nắm đi. Thằng hai bố con cái lưỡi tuổi chứ buồn lắm. Hỏng khóa chưa? Đeo con lên nào không hỏng nên là nó có cả. Thế đứng dậy em à? Đứng dậy. Đứng lên nào. Leo đứng lên nào lại không? Đeo mà cài hộ nó khó. Ấm không? Hộ nó khó. Ấm không? Áo đi rồi, trốn đi, đưa mặt đi trốn đi. Ấm nhỉ? Ấm nhỉ? Bò tay. Mặt Đâu ra đây cho xem. đeo cái cài à. Rồi. Ấm nhá. Ông nhá cài được. Đấy. Ấm mà Tôi là cài mình này. Tôi là cài mình này. áo này thấy ưng nó mạnh. Tôi là cài mình này. có người thì được tớ màu khác Không. đây rồi con mua cho bác là vừa lắm này. Nếu có tiền của bác cũng ưng cái áo này. Đấy, thì nó bó vào người Bó tay ai ba. Phải mặc áo bó này thì nó mới đúng mẫu người. Hai ba nào. Già quá. Hai ba. Anh bò cũng ấm. Đấy, kéo lên. Kéo khóa lên. Kéo cái khóa ấy. Ra đây ngồi với Tuấn. Khóa lên. Đây ngồi bên này. Sang đây. Ngồi bên này, ngồi bên này. Đang đâu? Mẹ bắt tao nó dễ ra đây. Thì Tuấn về Bắc nhé. Tuấn đi về Bắc nhé. Tuấn về Bắc được không? Cần đi về Bắc nhá. Chỉ còn tắm đi về bác đi. Ai? Thì Tuấn về Bắc nhá. Thì Tuấn đi về nhá. Tắm về Bắc á. Bo với lại bố ở lại nhá. Qua với bữa ở lại à? Rồi bố ở lại nhớ lắm. Nhớ tắm về Bắc cả đâu.
Đường đi về Bắc thật. Về đến bé với Thúy còn nhỏ lắm, chưa vào được. Nhỏ con bê nó đi. Nhỏ về được à? Đấy. Nhỏ quá con bê nó đi. Nhỏ bê thì vào đây ở được rồi, mát. Khí hậu mát lắm Bác ạ. Thôi bác cứ đi theo cháu đi, ra ngoài Bắc đi. Bác không đi được. Đi ra anh này ta đá mặt này nào. Mặt này nào. Ngoan lắm. Dạo này cháu thấy nó đỡ điên hơn. Mình chưa nó điên. Nắng quá Nên lên đây đâu khí hậu nó mát mẻ hơn. lên đây khí hậu. Ở dưới kia nó cũng đi suốt ngày, suốt đêm. Tôi đi xin bảo cho tôi xin bắt con bắt cháu. Lên đây là được rồi. Đấy, đi đấy. Anh mở cái cuốn. Đâu cái cuốn này. Đến Cho đây nào. vé nào. Cái ảnh này con gửi tặng cho bác nhé. Con cứ để đây, để ông liên hệ bắt tiền cho. Tiền thì đúng. Này, ra là thằng áo éo. Ngồi im để tôi nói chuyện. Đây ảnh này bác giữ lại nhé. Nếu mà bác ở trong này bác tìm thấy ông thì bác bảo gọi điện ra cho cháu nhé, cho mẹ Hà nhé. Cắt đi để lúc nào ấy. Thôi bác cứ cầm lại nhé. Có gì thì nếu có thông tin gì hay là gọi con nhé. Liên hệ với các anh. Đưa đây nào, đưa em đây nào. Đây còn em đây nữa, thỉnh thoảng thì còn nhớ. Nó nhớ để mặt đấy. Mật đấy. Đâu em đâu. Đây, mật người ta đấy. Mà xinh gái này. Đâu nói đâu. Yên. Đây nó phải xem rồi. Xem rồi. Mua xuống rồi. Đâu. Ông má nó cho anh kẹo hả? Xem rồi. Đẹp đó. Dạ. Ông cất đi nhá. Ông giữ để quá ông còn liên lạc. Bác ạ. Thế lại con có cái nào? Có tiền không? Tiền. Năm tiền. Số tiền mấy hôm vừa rồi con đi làm thuê quạt thì bác cầm đấy mà bác lo thành bo. Con cầm đấy để con đi đường. Đi đường là khổ lắm con. Bác ở đây có tạo điều kiện bác cũng đi làm thuê là mướn bác kiếm ăn được rồi. Con cứ cầm đấy rồi về rồi còn mua quả cho em cún nữa nhá. Nhưng mà bác ở đây con lo lắm. Bây giờ con về Bắc rồi thì bác cứ cầm đấy mà chi tiêu cuộc sống hàng ngày ấy. Không được, bác tạo điều kiện được. Con đi đường mới là khổ. Con cứ chịu con cầm đi đường. Bác cứ cầm đấy cho con vui lòng, con yên tâm. Con có tiền đi đường rồi, bây giờ bác cứ cầm cái số tiền này mà trước mắt là ăn uống hàng ngày rồi chi tiêu. Đấy, nếu mà thiếu tiền thì gọi điện thoại ra ngoài Bắc để con đưa cho nhá. Con Nhận rồi. Nhưng bây giờ bác lại gửi lại cho con. Vì trước mắt là con chưa có tiền mặt đi đường. con có rồi, bác yên tâm. Bác Con cứ cầm đấy. Cứ cầm đấy, bác có rồi, bác cũng có rồi. cứ cầm đấy đi. Bác cứ cầm đấy. Thôi, bác chứ bác không cầm là con lo lắng không đi được đâu. Thế thì cầm đấy rồi đi đường thì còn để mua quả mua cá rồi bố mẹ với Em lại ngoan nhá, ở lại với bố ngoan nhá. Vẫn về Bắc nhá. bác ạ. Tắm với bác ạ. Ở lại ngoan nghe lời bố nhá, không được phá nhá. Con được quá hả? Ngồi im nhá. Tắm với bác về bác chặt á. Con ngồi im nhá, tuấn vào tuần lấy đồ nhá. Con để chuẩn bị. Ngồi ở đây. Lạnh lắm. Lạnh như thế nào ông vào. Dắt không đi vào. Tao phải đi dắt lạnh. Dắt đâu? Dắt kia kìa. Anh đi về đó, thật á. Ghê rồi thì. Ghê không ở lại ít ngày nữa. Bye. Tôi cắn đi ra bác. Con đi ra ngoài Bắc thì phải giữ gìn sức khỏe nhá. Thế rồi là nghe tin tức của ông báo cái là phải vào ngay. Mà bây giờ về thì còn hai bố con ông ở lại thì cũng nhớ lắm đấy, nhưng mà biết làm sao được. Thôi thì chịu cố gắng vậy nhá. Cố gắng đi đường nó cẩn thận. Cháu ra Bắc lần này thì cũng vì lo cho Thúy với Mật. Bác với anh Bo ở lại mạnh khỏe. Nếu mà cần giúp đỡ gì hay là gì phải gọi con ngay ra Bắc cho cháu với cô Hà nhá. Bác ở trong cố gắng để cũng phải đi tìm ông này. Bác cũng không làm, thấy ông không tìm được ông bác cũng chán rồi. Con thì lại về ngoài để bé Mật với lại con Thúy.
Thế bà Hà thì ở nhà. Thì nếu mà anh Bo mà đỡ bệnh hơn thì bác cứ ra bác ở với cháu. Chứ ở trong này có mỗi 2 bố con bác cháu nó không đành nào. Thôi được, cứ biết thế đã. Con đi không muộn giờ xe đấy bác ạ. Thôi con ôm nó. Bác phải mấy anh Bo ở lại mạnh khỏe nhá. Để sức khỏe Còn đi đường cẩn thận nhá. Vâng. Bo lại đây nào, ôm cái nào. Phải thăm bà Hà này. nào Nha. Mà Ký được bia mật nhá. cảm ơn Tuấn nhá, ở lại mạnh khỏe nhá. ngoài lại nhá. Bo ở lại mình khỏe mạnh nhá. Để cho nó đi đường nó Đó, khởi nhá. cảm ơn bạn nhá. Anh đi về đây nhá. Nhiều rồi, tránh gấp này. Nhiều rồi, tránh gấp này. Nhiều rồi. Đấy. Nhiều, không Nhớ làm lắm đấy gì. nhưng mà biết làm sao được. Không làm gì. Bác với anh Bo thì nếu mà ở lại làm việc ít thôi nhá. Không là bác giờ bác sức khỏe cũng yếu rồi. Nhiều, tránh gấp. Đang ngóng thông tin để bác tìm ông nội cho. Vâng. Thôi không làm gì. Thì Bo nhá, Bo phải ngoan nhá. Anh nói ngon đấy. Thôi con đi đây không muộn xe bác ạ. Thế nhá. Con đi cho an toàn nhá. Vâng ạ. Bye. Về nhá, Bo ơi. Đứng đây bác nhá. Rồi, cố gắng đi đường cho an toàn nhá. Tôi cắn lên mạnh mẽ nhá. Chào Bo với bác Mạnh nhá. Rồi thì con về nhá. Gửi lại Vâng. hỏi thăm tất cả nhá. Vâng ạ. Ôi chứ quá Cắn không lên xong mạnh đâu. mẽ nhá. Tôi cả có tiền cho Tấn quá. Đấy. Ồ. Bạn, thế Tấn đi. Bác ở lại bác nhá. Tấn à? Thế con đi cho kịp xe nhá. Con về đây. Con kịp Bác, xe. thế Tấn nó đi với bác Tấn à? Con đi nhá. Con đi đây. Con đi nhá. Con cứ cho tấm mặt. Thôi, cho tớ xin cho cái ra đi. Đi đường mà nó không giữ tiền nó đưa cho mình. Đấy, Tuấn mà nó sống qua tình cảm mà nó về nó còn đưa lại tiền cho bố con mình đấy. Tấm lòng, tình cảm đưa lại tiền cho bố mình á. Bố con mình sống có tiền rồi, chịu khó nuôi nhau để chờ rồi tìm thấy ông nội để tôi gọi cho nó vào nhá. Tiền cho ăn rồi về bảo mà chắc không cho Tấn à? Không. Chắc không cho Tấn mới đang đi trên đầu kia nó cắn áo mình đã Có cái gì trong qua chịu khó ở đây với bố nhá. Tuấn nó về ngoài rồi với cháu nó rồi. nó về nào với cháu nó rồi á. Nào rồi hai bố con mình đi tìm ông nội để điện cho nó vào nhá. Điện cho nó về vào á. Cầm bấm cái cây ca thì hay vậy. Kéo ra cân đục cũng đi nhé. Con chụp có con mắt có đi nó cả cái nhà họ đúng không? Tôi có cân mà chỉ cả tôi bên uống mình đâu. Chấm này còn uống cả chục tiếp nữa. Thì nó cắt.
cả mặt cà rạch đấy. Hát lên đi. Đủ duyên lành, ngày hôm nay đoàn Phật tử thầy trò chúng con từ Ninh Thuận, Hà Giang, Hà Nội và tất cả bà con xa gần từ miền Bắc, miền Nam và đặc biệt có cả các tình cảm của các kiều bào nước ngoài đã gửi tịch tài tịch vật để cho thầy trò chúng con hôm nay có cơ duyên về
lại vậy điều đầu tiên chúng con cũng muốn xin tri ân cảm ơn sư cô Trúc Tuệ, cũng vì tấm lòng từ bi thương chúng sinh, thương bà con nơi đây, và sư đã hết mực nhiệt tình kết nối để cho chúng con được về ngôi chùa Hải An hôm nay, để thầy trò chúng con được trao gửi tới bà con một chút tiền tài, một phần quà là 300.000. Tuy rằng không phải là lớn nhưng nó mang nặng nghĩa nặng tình. Và tới đây thầy trò chúng con cũng xuống Phú Yên, Phú Yên ạ. Vậy là hành trình của chị thầy trò chúng con cũng không phải là mỗi ở chỗ quê hương mình đây, mà thầy trò chúng con cũng muốn ban trải cái tình yêu thương này tới rất nhiều các địa chỉ, những nơi mà bà con gặp rất nhiều khó khăn. Vậy bằng một chút tấm lòng này chúng con cũng mong rằng bà con nhận với tấm lòng hoan hỉ nhất. Và sau đây là thầy của chúng con là Thượng Thoại Thích Chân Chánh sẽ có đôi lời chia sẻ với các bà con kính mời thầy. Nam mô Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch thượng tọa thì cũng như đức tôn đức thân vi hiện tại cũng thưa quý Phật tử Trung Hòa cũng như quý Phật tử đã về đây để lo cho hòa những việc chiều này. Quý vị đến đây để nhận cái phần quà thì trước tiên cũng xin nhận ơn biết ơn Phật tọa chủ trì cũng cho tôi vào nhiều buổi chiều nay có một cái nhân duyên đặc biệt cũng được như là về nơi trụ xứ của Phật tọa. Sau này thì mong sao những cái nhân duyên được tăng trưởng lên trong cái tình đạo của người con Phật. Thì cái duyên này thì con quý vị ở đây tôi cũng xin phép được đi vào trong bữa ăn đáng lẽ ngày nay, nhưng mà có cái sự mời ở trong bữa ăn nữa rồi đi vào. Thì cuối cùng cũng chúc kính chúc thượng tọa chủ trì cũng như chư công đức tâm đi luôn tất cả để hạnh phúc cho Phật tử xa gần để quay về nơi nguồn cội mình để tu tập đi đến con đường giải thoát an lạc. Và kính chúc cho quý bà con biết nhiều chi cũng có ảnh hưởng của lục để có được nhiều sức khỏe an lành và để tiếp tục cuộc sống những ngày tháng năm tới. Thì chân cũng xin khóc Nam mô Di Đà Phật. Di Đà Phật, bà con xin thay mặt và quý bà con tại phường Hương Sơn xin thân lòng cho những lời phát biểu thượng tọa, đồng thời xin báo ơn công đức với Phật tử hữu gần xa trong nước và ngoài nước để các con chia sẻ yêu thương với bà con tại phường Hương Sơn, chùa Hải An. Chúng con xin thành kính chúc phái đoàn Thượng Lộ Bình An việc trong chuyến hành hương được xã Trào Như Ý, xã huyện Yên Thành. Kính chúc toàn thể Phật tử đạo hữu sống pháp đời đẹp đạo, mãi mãi là người hộ pháp, che chở hộ pháp để cho Phật pháp trường tồn. Nam mô A Di Đà Phật. Anh biết là công đức cha rồi nghe. Ba này con rồi. Ba này con Nam mô Di Đà Phật tất cả mọi người ạ. Không, ba mẹ con đây thôi ạ. Thế cả ba mẹ con không rồi ạ. Vẫn chưa đủ ba con đâu. Thấy không thầy? Con nghĩ là gì chúc mấy em cẩn thận. Thấy chào kia tốt ra.
Mang được không? Đúng là con mang vậy cho thầy, tôi có lúc thầy quên đấy. Thầy quên. Bác sợ thầy quên á. Thầy ơi, còn một số các cụ bác Phật tử chưa đến thì thầy cho chúng con một chút ạ. Cho chúng ta chụp bàn đi ạ. Bây giờ chuẩn bị đi vào hội an.